집회 끝나고 집에 갈 줄 알았는데 Tôi cứ tưởng là kết thúc hội thảo là được về nhà rồi ạ. 또 시작이네요. Rồi lại bắt đầu tiếp à. 우리 선교사님이 Nhà truyền giáo của chúng ta ở đây ạ, 욕심이 억수로 많아요. rất nhiều tham vọng à. 저 멀리 오기도 먼 하노이 분들을 여기까지 끌어내려가지고 Còn kéo cả anh chị em từ Hội Thánh Hà Nội về đây nữa à. 없는 것을 만들어가지고 Làm từ cái không có thành có à. 어떻게 하면은 저 김 목사님을 하나님 더 의지하게 만들까? 어떻게 하면은 저를 하나님을 더 의지하게 만들까 연구하신 것 같아요. Có vẻ như là nhà truyền giáo của chúng ta ở đây là nghiên cứu xem làm thế nào để cho tôi có thể dựa dẫm vào Đức Trời hơn nữa. 웬만하면 놔줄 수도 있는데 Đấy là như bình thường thì là đến mức này thì có thể là buông rồi ạ, buông thả rồi. Cho tôi 끝까지 ạ. 붙잡습니다. Nhưng mà nắm giữ tôi đến cùng à. 그래도 저는 수요일 날 갑니다. Nhưng mà dù dẫu vậy là đi nữa thì thứ tư này tôi cũng sẽ về ạ. 우리 하노이 식구들하고 Giữa các anh chị em Hội Thánh Hà Nội ạ. 만나니까 너무 반갑습니다. Được gặp các anh chị em Hội Thánh Hà Nội nữa nên tôi rất là vui ạ. 저희들이 처음에는 하노이로 후원하기로 결정됐다가 Đầu tiên thì chúng tôi được quyết định là chi viện cho Hội Thánh Hà Nội ạ. 사이공으로 바뀌었는데 Nhưng mà sau đó thì Hội Thánh của chúng tôi thì đã được đổi sang là chi viện cho Hội Thánh ở Sài Gòn ạ. 하마터면 사이공으로 안 오고 하노이로 갈 뻔했습니다. Nên là suýt nữa thì không phải là đến Sài Gòn mà chúng tôi đến Hà Nội rồi ạ. 근데 하나님께서 이렇게 함께 만나게 돼서 너무 감사가 Nhưng mà dù sao đi nữa thì cũng cảm tạ Đức Trời bởi vì Ngài tạo cho một cái buổi gặp như thế này ạ. Chúng ta cùng 기도드리겠습니다. cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời Cha của chúng con. 우리를 영원한 멸망에서 구원해 주시고 Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con khỏi sự hủy diệt đời đời 하나님의 거룩한 자녀로 삼아 주시고 và cho chúng con trở thành con cái thánh khiết của Ngài. 주님의 몸된 교회 안에서 저들을 섬기게 도와주시며 Cho chúng con có thể được phục vụ Chúa ở trong hội thánh thân thể của Ngài. 하나님을 배우고 경험하고 알아갈 수 있도록 인도해 주심을 Chúng 감사합니다. con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã dẫn dắt cho chúng con có thể học, nhận biết và được trải nghiệm về Đức Trời. 오늘 저녁에 또 함께 모여서 귀한 시간을 저희들이 가질 수 있도록 인도해 주심도 감사합니다. Chúng con cũng cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã dẫn dắt cho chúng con để tối nay chúng con có thể nhóm lại và có thì giờ thông công đầy quý báu ở trong Chúa. 우리 사이공 교회나 하노이 교회를 축복해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài chúc phước lên hội thánh Sài Gòn và hội thánh Hà Nội. 어렵고 힘든 가운데 하나님의 복음을 전해서 많은 영혼을 건질 수 있도록 도와주옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để anh chị em ở hai hội thánh đều có thể cứu vớt được nhiều linh hồn đang đắm chìm ở trong tội lỗi. 이 일에 수고하시는 우리 두 선교사님 그리고 가정을 축복해 주시고 Và nguyện xin Chúa Ngài cũng chúc phước lên gia đình của hai nhà truyền giáo đang vất vả vì công việc này. 또 우리 형제자매님들 합심해서 하나님께 영광이 되도록 도와주옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để các anh chị em có thể đồng lòng để dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời. 내일까지 모든 일정을 주님께서 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ mọi lịch trình cho đến ngày mai. 또 우리에게 합당한 말씀으로 도와주옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con những lời của Chúa cần thiết. 예수님 이름으로 Và chúng con 기도드립니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 출애굽기 Chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 28. 28장입니다. Xuất Ai Cập Ký đoạn 28 ạ. Xuất Ai Cập Ký đoạn 28 ạ. Xuất Ai Cập Ký đoạn 28 ạ. 일 1절 말씀부터 Từ câu 1 ạ 5절까지 우선 읽겠습니다. cho đến câu 5 ạ. 1절부터 5절까지 읽어 주시겠습니다. Từ câu 1 đến câu 5
Từ trong dân Israel, con hãy chọn Aaron, anh con và các con trai người là Nadab, Abihu, Eleasa và Ithama phong làm chức tế lễ cho ta. Con hãy may lễ phục thánh thật trang trọng và vinh dự cho Aaron, anh con. Hãy truyền cho tất cả những người có tài năng, những người mà ta đã ban năng lực đã ban năng khiếu đặc biệt, may lễ phục cho Aaron để cung hiến người vào chức vụ tế lễ cho ta. Đây là bộ lễ phục mà họ phải may: bảng đeo ngực, ephod, áo dài, áo lót có thêu, mũ và thắt lưng. Vậy họ sẽ may lễ phục thánh cho Aaron và các con trai người để những người này thi hành chức vụ tế lễ cho ta. Họ sẽ dùng vải gai mịn, dây kim tuyến, chỉ xanh, chỉ đỏ tía và đỏ thắm mà làm. 자, 이 28장은 Ở trong đoạn 28 này ạ, 하나님을 섬기는 대제사장과 그 아들들을 위해서 제사상 옷을 지으라고 하는 하나님의 명령입니다. đây chính là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời là làm lễ phục cho những thầy tế lễ, là những người thờ phượng Đức Chúa Trời ạ. 그 하나님의 제사장으로 옷을 따로 특별하게 만들라고 하는 이유는 Lý do mà Đức Chúa Trời sai hãy làm ra lễ phục riêng biệt, đặc biệt dành cho những thầy tế lễ là những người phục vụ Đức Chúa Trời. 오직 하나님을 섬기는 그 일 때문에 특별히 만들라는 겁니다. Đó là chỉ bởi việc phục vụ Đức Chúa Trời, đó là việc rất đặc biệt nên Chúa mới đặc biệt phán là phải làm ra cái lễ phục này ạ. 그래서 Vì thế nên ạ, 옷이라고 하는 것은 lễ phục, áo ở đây ạ, 구분을 시키는 겁니다. là cái sự biệt riêng ạ. 옷을 어떻게 입느냐에 Tùy thuộc 따라서 vào việc chúng ta mặc cái áo nào ạ, 구별시켜 놓고 thì sẽ được biệt riêng ra ạ. 그 사람의 일을 하는 일에 대해서 모든 것을 보여주는 겁니다. Và cái áo đó cũng cho thấy về mọi công việc mà người đó làm ạ. 그래서 하나님께서 Và vậy nên Đức Chúa Trời ạ, 특별히 하나님을 섬기는 제사장들에게 đối với những thầy tế lễ đặc biệt phục vụ Đức Chúa Trời ạ, 옷을 지어 입히라고 말씀한 Đức 겁니다. Chúa Trời đã phán là hãy làm ra một bộ lễ phục để cho họ mặc ạ. 오늘 저는 굉장히 편안한 복장으로 왔습니다. Tối ngày hôm nay tôi đã mặc một cái áo rất là trang phục rất là thoải mái đến đây ạ. 오늘 아침까지만 해도 넥타이를 메고 나왔는데 Cho đến sáng ngày hôm nay tôi vẫn đã phải đeo thắt cà vạt và đi ra ngoài ạ. 우리 한 자매님이 한국 팀에게 특별히 이 티를 선물했습니다. Nhưng mà có một người chị em đã đặc biệt tặng cho đoàn truyền giáo cái áo này ạ. 저희 한국에서 온 식구들만 지금 이 티를 입고 있는데 Và bây giờ chỉ mỗi các anh chị em đoàn truyền giáo đến từ Hàn Quốc mà đang mặc cái áo này ạ. 이걸 입고 시내 나가면 상당히 티가 많이 날 것 같아요. Nếu như cùng nhau mặc cái áo này mà đi vào trong trung tâm thành phố thì đặc biệt rất là nổi trội ở trong đó ạ. 그래서 오늘 저녁에 활보를 한번 해볼까 생각도 한번 했습니다. 시내를 걸어가 볼까 Nên 생각했습니다. là hôm nay lúc nãy tôi mới nghĩ là hay là tối nay mình cũng thử đi đến ra chỗ trung tâm thành phố thì thế nào. 자, 옷은 이렇게 항상 뭔가 구별을 시킵니다. Áo thì luôn biệt riêng ạ. 그래서 이 제사장 옷은 너무 중요한 겁니다. Bởi vậy nên là cái trang phục của thầy tế lễ là cái rất là quan trọng 특히 ạ. 하나님을 섬기기 위해서 특별히 만들라고 한 옷이기 Và đặc 때문에 biệt đây là chiếc áo là lễ phục mà Đức Trời đã bảo là làm ra để cho phục vụ trong công tác phục vụ Đức Trời ạ. 여러분과 저에게도 상당히 깊은 관계가 있습니다. Điều này có mối quan hệ khá sâu sắc với tôi và mọi người ạ. 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 이 하나님을 섬기는 제사장 옷을 만드는 데 있어서 ở trong cái việc mà làm lễ phục cho những thầy tế lễ là những người phục vụ Đức Trời, 그 옷을 만드는 사람도 아무나 시킬 수가 없습니다. cái việc mà làm cái áo này không phải là có thể sai bất cứ ai làm ạ. 자, 먼저 Đầu tiên ạ, 이 3절을 보시면 trong câu 3 ạ, 자, 너는 3절 읽어 주세요. ở trong câu 3, hãy truyền cho tất cả những người có tài năng, những người mà ta đã ban năng khiếu đặc biệt, may lễ phục cho Aaron để cung hiến người vào chức vụ tế lễ cho ta. 자, 이 옷을 만드는 사람에게도 아무나 이 옷을 만드는 게 아닙니다. Đối với cái người làm áo này không phải là có thể giao phó cho bất cứ ai làm chiếc lễ phục này đâu ạ. 3절에 보시면 Câu 3, 마음에 지혜 있는 자 그랬습니다. ở đây có nói là những người mà ta ban năng khiếu đặc biệt ạ. 마음에 지혜 있는 자 내가 지혜로운 영으로 채운 자들에게 말하여 옷을 만들라고 하라 그랬습니다. Chúa đã nói là hãy truyền cho tất cả những người có tài năng, những người mà ta đã ban năng khiếu đặc biệt để may lễ phục này ạ. 하나님을 섬기는
특별한 옷이기 때문에 Bởi vì đây chính là chiếc áo đặc biệt dành cho công việc phục vụ đồ trời, thờ phượng đồ trời ạ. 예, 하나님을 섬기기 위해서 특별한 옷을 따로 만들어야 되기 때문에 Vì phải làm một cái áo riêng biệt để đặc biệt cho phục vụ cho công tác là thờ phượng đồ trời ạ. 예, 사람이 원하는 대로 만들어야 되는 게 아니고 Nên là không phải là làm cái bộ lễ phục này theo ý muốn của con người ạ. 예, 사람의 방식대로 만드는 것이 아니라 Và cũng không phải là làm cái bộ lễ phục này theo cái phương thức của con người ạ. 하나님께서 원하시는 방식대로 만들어야 됩니다. Mà phải làm bộ lễ phục này theo phương thức, cách thức của đồ trời ạ. 그만큼 하나님을 섬기는 것은 너무 중요하기 때문에 그렇습니다. Vì cái việc mà phục vụ đồ trời là điều rất quan trọng nên mới như vậy ạ. 그래서 지혜로운 영으로 채운 자들에게 옷을 만들라고 명했습니다. Chúa đã mệnh lệnh rằng những người mà có tài năng, những người mà được Chúa ban năng khiếu đặc biệt là hãy làm cái áo này ạ. 자, 여기서 마음의 지혜로운 자가 누굴까? Những người mà có tài năng, người có năng khiếu đặc biệt là những ai ạ? 먼저 이 부분을 좀 생각해 Trước 보겠습니다. tiên là chúng ta sẽ suy nghĩ về phần này ạ. 자, 우리 출애굽기 Xuất Ai Cập ký ạ, 36장으로 갑니다. đoạn 36 ạ. 일절 Câu 1 ạ. 여기에 마음이 지혜로운 사람을 잘 설명해 놨습니다. Ở trong này có nói rất rõ, giải thích rất rõ về người mà có năng khiếu đặc biệt, người có tài năng ạ. 부살렐과 오홀리압과 및 마음이 지혜로운 사람 요랬습니다. Ở đây có nói là Bethsalen, Oholiab và những người khéo tay mà Đức Giê-hô-va đã ban sự khéo léo và 그러면 hiểu 이 biết. 마음의 지혜로운 사람은 누구냐면은 Người mà có cái sự khéo léo, khéo tay này ạ. 여호와께서 지혜와 총명을 부어서 Là người mà được Đức Giê-hô-va ban cho sự khéo léo và hiểu biết. 성소에 쓸 모든 일을 할 줄 알게 하심을 입은 자들이라고 표현되어 있습니다. Để chu toàn cho công tác xây dựng đền thánh theo đúng với những gì Đức Giê-hô-va đã truyền phán ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 하나님의 지혜와 총명을 부어준 자입니다. Đây là người mà được Đức Chúa Trời tuôn đổ sự khéo léo và hiểu biết ạ. 왜 하나님의 성소에 이른 하나님의 지혜와 총명을 부은 자가 해야 되냐면 Tại vì sao phải là những người mà được tuôn đổ sự khéo léo và hiểu biết mới có thể làm việc này ạ? 자기의 원하는 방식대로 일해야 되는 게 성소 일이 아닙니다. Bởi vì nếu như bản thân làm theo ý muốn của mình ạ, thì đó không phải là làm công việc của đền thánh ạ. 하나님께서 원하시는 방식을 따라가야 되기 때문에 Phải vì điều này là phải làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 여호와의 지혜와 총명을 부어 주셔야 됩니다. Nên là phải có sự tuôn đổ của sự khéo léo và hiểu biết của Đức Giê-hô-va lên người đó. 그래서 ạ. 성소에 쓸 모든 일을 할 줄 알게 하심을 입은 자들을 그렇게 표현했는데 Và ở đây biểu hiện là những người có thể chu toàn công tác xây dựng đền thánh ạ. 자, 그다음에 또 중요한 게 Và có một điều 있습니다. quan trọng nữa ạ. 2절에 Câu 보시면 2 ạ. 모세가 부살렐과 오홀리압과 및 마음이 지혜로운 사람 그리고 또 다시 풀었습니다. Ở đây có nói vậy Môi-se gọi Bethsalen, Oholiab và những người khéo tay mà Đức Giê-hô-va đã đặt trong lòng họ sự khôn ngoan ạ. 예, 그 마음에 여호와께로 지혜를 얻고 와서 Họ đã nhận được trong lòng sự khôn ngoan của Đức Giê-hô-va 그 일을 하려고 마음에 원하는 모든 자를 부르매 그랬습니다. và cùng với những người có tinh thần tự nguyện ạ. 자, 여기서 하나님께서 우리에게 가르쳐 주시는 하나가 있어요. Có một điều mà Đức Chúa Trời dạy chúng ta ở đây ạ. 하나님의 지혜를 갖고 Mang theo sự khôn ngoan, khéo léo của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 지혜를 얻고 와서 하나님의 일을 하는 사람은 Người mà mang theo sự khôn ngoan, khéo léo của Đức Chúa Trời để làm ạ. 마음에 원하는 사람입니다. Là người mà tự nguyện, mong muốn ở trong lòng ạ. 하나님의 일은 자원하는 마음으로 하길 원합니다. Người mà có cái tấm lòng tự nguyện muốn làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 왜 하나님의 영이 필요하냐면 Tại vì sao mình lại cần có linh của Đức Chúa Trời ạ? 하나님의 일은 억지로 하면은 Bởi vì nếu như mà mình gượng ép làm công việc của Đức Chúa Trời ạ, 피곤하고 힘들어져 버립니다. thì mình sẽ cảm thấy mệt mỏi và kiệt quệ 근데 ạ. 하나님의 지혜와 총명이 우리에게 넘쳐나면 Nhưng nếu như sự khôn ngoan, khéo léo và sự hiểu biết của Đức Chúa Trời đầy tràn trong 하나님께 chúng ta, 지혜를 얻고 주님의 일을 하는 사람은 những người mà nhận được sự khôn ngoan của Chúa mà làm ạ,
자원하는 마음이 계속 일어납니다. thì sẽ liên tục nảy sinh cái tấm lòng tự nguyện à. 이게 전혀 다른 겁니다. Đây là cái sự khác biệt hoàn toàn à. 세상 일은 Việc của thế gian à 돈을 위해서 일합니다. là làm vì tiền à. 하기 싫어도 합니다. Dù ghét vẫn làm à. 한 달 후에 돈이 만들어지니까 Vì làm thì sẽ được tiền à. 그 짜증내면서도 합니다. Nên là cho dù có khó chịu thì vẫn làm à. 아침에 일어나기 싫지만 일어나는 겁니다. Sáng rất ghét dậy nhưng vẫn phải dậy để đi làm à. 하나님의 일은 그렇지 않습니다. Nhưng mà công việc của Đức Chúa Trời thì không như vậy à. 하나님의 지혜와 총명을 통해서 Thông qua sự thông sáng, khôn ngoan và khéo léo của Đức Chúa Trời à. 하나님의 영의 특징은 Đặc trưng của linh Đức Chúa Trời à 자원하는 마음입니다. là tâm linh tự nguyện à. 기쁨에 자원하는 마음이 일어나서 Cái tấm lòng tự nguyện, tấm lòng vui mừng nó sẽ trào dâng lên 주님의 à. 힘으로 하는 거기 때문에 Và mình làm điều này là bởi sức của Chúa ban cho à. 늘 하고 나면 기쁩니다. Nên là khi nào làm cũng thấy vui à. 그게 세상 일과 성소의 일이 다른 겁니다. Đó chính là sự khác biệt của việc thế gian và việc ở trong đền thánh à. 그러면 Nếu vậy thì 이 구약에서는 ở trong cựu ước này 성막을 만들고 khi mà xây dựng đền tạm 성소에서 주님 하나님을 섬기고 và xây dựng nơi thánh 그 모든 사람은 tất cả mọi người 지혜로운 자들입니다. đều là những cái người khôn ngoan, khôn khéo 자, 지혜와 총명을 부었다 그랬습니다. Chúa đã nói là những người này đã được tuôn đổ sự khôn ngoan, khéo léo 그러면 신약에서는 Và ở trong Tân ước 하나님이 누구에게 지혜와 총명을 부어 주십니까? Đức Chúa Trời đã tuôn đổ sự khôn ngoan và khéo léo lên ai đây 성경 찾겠습니다. Chúng ta cùng tìm Kinh Thánh 에베소서 Sách Ê-phê-sô 1장 đoạn 1 7절 câu 7 함께 읽습니다. Chúng ta cùng đọc 우리가 그리스도 안에서 그의 은혜의 풍성함을 따라 그의 피로 말미암아 구속고 죄 사함을 받았으니 8절 이는 그랬습니다. Câu 8 này có nói 8절 Chúng 시작. ta cùng đọc 이는 là ân điển 그가 mà Ngài đã 모든 ban cho 지혜와 chúng ta 총명으로 một cách dư dật 우리에게 với tất cả sự khôn ngoan thông hiểu. 자, 구약의 지혜로운 자에게 하나님께서 지혜와 총명을 부어준다 그랬습니다. Ở trong cựu ước, Đức Chúa Trời nói là Ngài tuôn đổ sự khôn ngoan và thông hiểu cho người khôn ngoan 우리 시대에 하나님께 지혜와 총명을 부음받은 자가 누굴까요? Còn trong thời đại của chúng ta, người mà được tuôn đổ sự thông hiểu và khôn ngoan là ai 구원받은 사람. Đó là những người nhận được sự cứu rỗi 대단한 사람들이 여기 지금 앉아 있습니다. Nên là những người rất là tuyệt vời đang ngồi ở đây đây 우리는 Chúng ta 그냥 보통 사람이 아니에요. không phải là những người bình thường 하나님의 지혜와 총명을 가진 사람들. Chúng ta là những người đang mang theo sự khôn ngoan và thấu hiểu của Đức Chúa Trời 우리가 구원받을 때 thông hiểu của Đức Chúa Trời. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu 하나님은 rỗi 모든 지혜와 총명을 넘치게 해서 우리를 죄 사함 받도록 했다는 겁니다. Đức Chúa Trời đã dùng sự khôn ngoan và thông hiểu đầy tràn để cứu vớt chúng ta khỏi tội lỗi 복음 전하다 보면 Khi mà truyền giao tin lành 이런 마음이 들 때가 있습니다. cũng có khi chúng ta có tấm lòng như thế này 어떻게 이걸 모를까? Làm thế nào mà sao lại không hiểu cái nội dung này cơ chứ? 어떻게 이렇게 쉬운 걸 못 깨달을까? Làm sao mà lại không hiểu, nhận biết được cái nội dung dễ như thế này? 여러분도 그런 적 있어요? Mọi người đã bao giờ từng như vậy khi truyền giảng chưa 저희 교회에 Ở hội thánh của tôi 10년이 넘도록 성경 강연회를 참석하신 분이 계세요. Có một vị là tham gia hội thảo kinh thánh hơn 10 năm rồi 수양회도 여러 번 가셨어요. Đi hội tu dưỡng cũng nhiều lần rồi 근데 아직 구원 못 받았어요. Nhưng mà giờ vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi 하나님께서 Đức Chúa Trời 지혜와 총명을 안 부어 주시는 거예요. không có tuôn đổ sự khôn ngoan và thông hiểu trên người đó 너무 마음이 아픈 일이지만 Đây là một chuyện rất là đau lòng 그래서 지금 중병에 걸렸어요. Nhưng mà bây giờ người này đang trùng bệnh 무거운 아주 심한 병에 걸렸어요. Nhưng mà người này bây giờ đang mắc phải bệnh nặng 그리고 죽어가고 있어요. Và đang dần đứng trước cái chết 도대체 저 마음에는 Rốt cuộc trong tấm lòng đó 어떤 마음을 갖고 있길래 có cái tấm lòng như thế nào 하나님께서 지혜와 총명을 부어주질 않고 mà sự khôn ngoan và thông hiểu của Đức Chúa Trời không tuôn đổ vào trong đó 구원을 못 받을까?
và lại không nhận được sự cứu rỗi à? 참 마음이 아프기가 한이 없습니다. Cái việc này là cái việc mà gây đau lòng không có 자, hạn mức à? 우리는 Chúng ta 하나님의 성소의 일을 하는 것처럼 giống như việc làm việc ở trong đền thánh à? 우리 임원들은 Hay anh chị em ban phục vụ chúng ta 아주 중요한 위치에 와 있습니다. đang đứng ở cái vị trí rất quan trọng à? 여러분이 가진 직분은 Chức vụ của mọi người đang có à? 절대로 사람이 준 게 아닙니다. Tuyệt đối không phải là do con người giao phó cho mọi người đâu à? 여러분이 가진 직분은 Chức vụ mà mọi người đang có à? 위로부터 내려온 직분이에요. Đó là chức vụ được giáng, được ban từ trên xuống à? 그렇다면 Nếu vậy thì 그냥 형제자매들보다도 so với các anh chị em khác 여러분에겐 더 많은 하나님의 지혜와 총명을 부어 주셔야 됩니다. Đức Chúa Trời sẽ phải tuôn đổ sự khôn ngoan và thông hiểu ở trong anh chị em ở đây hơn nhiều à? 그래야만 하나님의 성소회를 할 수가 있어요. Phải thế thì mọi người mới có thể làm công việc ở trong đền thánh của Đức Chúa Trời à? 그런데 Tuy nhiên 자, 우리가 교회 안에서 khi mà chúng ta ở trong hội thánh 이런저런 직분을 갖고 chúng ta mang theo chức vụ phục vụ này, phục vụ kia, 일을 할 때 và khi mà chúng ta phục vụ 우리가 끊임없이 필요한 것은 cái điều mà chúng ta không ngừng cần thiết ở đây 열심도 필요하지만 mặc dù mình cũng cần sự siêng năng chăm chỉ 하나님께서 내게 주시는 지혜를 끊임없이 얻어야 돼요. mình phải liên tục không ngừng đón nhận sự khôn ngoan mà Đức Chúa Trời ban cho mình 자, 출애굽기 보면은 ở trong sách Xuất Ai Cập ký 하나님께 지혜를 얻고 와서 그랬어요. ở trong đó có nói là nhận sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời 교회 일은 trong công việc ở hội thánh 세상 일과 다릅니다. nó khác với công việc ở ngoài thế gian 여기 교회는 hội thánh ở đây 그냥 사람이 모인 데가 아니에요. không phải là nơi mà con người nhóm lại với nhau 예수님이 함께 하시고 mà có Đức Chúa Giêsu ở cùng ở đây 예수님이 머리시기 vì 때문에 Đức Chúa Giêsu là đầu 예수님의 그 지혜가 우리 속에 끊임없이 흘러내려와야 됩니다. sự khôn ngoan của Đức Chúa Giêsu đó phải không ngừng tuôn đổ xuống chúng ta 왜 그러냐면 tại vì sao 예수님의 지혜로 하지 않으면 nếu như không phải là sự khôn ngoan của Đức Chúa Giêsu 봉사를 하지만 thì mặc dù cho dù mình có phục vụ đi nữa 자기 의가 자꾸 만들어져요. thì mình sẽ cứ làm theo cái ý của mình 내가 이렇게 했는데 tôi làm như được như thế này này 왜 그대는 안 해요? nhưng mà sao người kia thì không làm được như vậy 나는 맨날 이렇게 청소를 열심히 하는데 suốt ngày tôi dọn dẹp chăm chỉ như thế này 왜 그대는 안 해요? sao cái người kia không làm 나는 집에 돌아볼 시간도 없이 열심히 지금 일하고 있는데 tôi đang siêng năng chăm chỉ phục vụ mà không có cả thời gian để bận tâm đến công việc nhà của tôi 왜 당신은 안 해요? sao anh không làm 이런 마음의 판단이 자꾸 올라와요. những cái tấm lòng phán xét như vậy nó liên tục trào dâng trong mình 이건 위로부터 내려오는 자원하는 지혜가 아닙니다. đây không phải là sự khôn ngoan mang được tuôn đổ từ trên với tấm lòng tự nguyện trào dâng 위로부터 내려오는 하나님의 지혜는 자원하는 마음이에요. sự khôn ngoan tuôn đổ từ Đức Chúa Trời xuống là tấm lòng tự nguyện 억지가 아니에요. chứ không phải là gượng ép hay ép buộc 만약에 nếu như 우리가 주님의 봉사를 하는 직분을 갖고 있지만 mặc dù chúng ta đang được giao cho công việc phục vụ của Đức Chúa Trời 하나님께서 오는 지혜가 아니면 nhưng nếu như chúng ta không làm bởi sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời tuôn đổ xuống 자기 의가 만들어져요. thì mình sẽ làm 자기 의 내 자랑이 만들어져요. mình sẽ làm thành sự tự hào của 그래서 mình 자기를 위한 기념비가 자꾸 만들어져요. nên là mình cứ làm theo một cái tưởng nhớ kỷ niệm về những cái mà mình làm 성경에 ở trong kinh thánh 하나님의 지혜 없이 nếu như không có sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời 일한 사람이 있어요. có những người làm việc nhưng lại làm mà không theo sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời 사울 왕입니다. là vua Sao-lơ đấy 사울은 vua Sao-lơ 자기를 위한 기념비를 세우는데 바빠요. đã rất bận rộn trong cái việc là làm một cái bia tưởng niệm cho mình 그것은 điều đó 하나님께로 온 지혜의 영으로 자원한 것이 아닙니다. đó không phải là tâm linh tự nguyện đến từ sự khôn ngoan của Đức Chúa Trời 그래서 우리는 vì thế nên chúng ta 교회 안에 봉사하지만 mặc dù chúng ta phục vụ ở trong hội thánh 내가 봉사를 하는 게 먼저가 아니라 không trước tiên ở đây không phải là cái việc mình phục vụ đã 하나님께로부터 얻어지는 게 더 많아야 돼요. mình phải có nhiều cái nhận được từ Đức Chúa Trời đã 그래서 출애굽기 36장에는 bởi vậy nên trong Xuất Ai Cập ký đoạn 36 하나님께 지혜를 얻고 와서 그랬어요. đó là nhận sự khôn ngoan từ Đức Chúa Trời rồi mới 다시 làm 다시 볼까요? chúng ta cùng mở lại 자, 36장 Xuất Ai Cập ký đoạn 출애굽기 36 2절 câu 2
모세가 보살렐과 오홀리압과 민 마음이 지혜로운 사람 곧 그 마음에 여호와께로 지혜를 얻고 와서 그 일을 하려고 그랬어요. Ở đây có nói là vậy Môi-se gọi Bết-sa-lên, Ô-hô-li-áp và những người khéo tay mà Đức Giê-hô-va đã đặt trong lòng họ sự khôn ngoan cùng với những người có tinh thần tự nguyện để đến bắt 자, tay vào việc. 지혜를 여호와께로 얻는 게 먼저입니까? 일을 하는 게 먼저입니까? Cái việc nhận sự khôn ngoan từ Đức Giê-hô-va là trước hay là làm là trước ạ? 어떤 게 먼저죠? Cái nào là trước đây ạ? 얻는 게 먼저예요. Cái việc nhận là trước ạ. 이걸 왜 성경에 Tại 기록했냐면 vì sao điều này lại được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ? 여호와께로 얻어지는 게 없으면 Vì nếu như không nhận được những cái từ Đức Giê-hô-va 자기 의가 됩니다. thì sẽ là sẽ tôn cái sự tự hào cho mình ạ. 자기 기념비 자꾸 세우려. Và cứ làm những cái bia để tưởng niệm. 난 về mình 이만큼 ạ. 했는데 Tôi đã làm được từng này rồi ạ. 왜 너희들은 안 하냐? Sao mấy anh không làm? 이런 다른 사람을 자꾸 정죄합니다. Mình cứ liên tục có cái tấm lòng là định tội người khác ạ. 그거는 육입니다. Đó 유혹이에요. 육. Đó chính là 그건 영이 아니에요. đó là thể xác chứ không 그건 phải là linh ạ. 하나님께로부터 얻은 지혜로 말미암아 하는 게 아니에요. Cái đó không phải là đón nhận từ sự khôn ngoan mà Đức Trời ban cho ạ. 자랑할 게 없어야 돼요. Phải không có cái sự tự hào ở đây ạ. 그게 하나님의 봉사입니다. Đó chính là việc phục vụ Đức Trời ạ. 그래서 이 성경에 누누이 강조하는 것은 Bởi vậy nên cái con mắt mà ở trong Kinh Thánh nhấn mạnh ở đây ạ. 성소의 일은 Công việc ở trong đền thánh ạ. 아무나 하는 게 아닙니다. Không phải là ai cũng có thể làm ạ. 먼저 일을 하는 게 먼저가 아니라 Ở đây đầu tiên không phải là làm công việc trước ạ. 하나님께로부터 힘을 얻어야 되고 Mà đầu tiên là mình phải nhận được sức từ Đức Chúa Trời đã. 하나님께로부터 받는 게 먼저예요. Trước tiên là mình phải nhận được từ Đức Chúa Trời đã. 성경 찾을까요? Chúng ta cùng tìm Kinh Thánh ạ. 누가복음 10장입니다. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 10 ạ. 누가복음 10장 Luca đoạn 10 ạ. 38절 Câu 38 ạ. 42절까지 읽어주세요. Cho đến câu 42. Khi cùng đi đường với các môn đồ, Đức Chúa Giêsu ghé vào một làng kia, có một phụ nữ tên Ma-thê tiếp đón Ngài vào nhà mình. Cô có người em gái tên Mary ngồi dưới chân Chúa để lắng nghe lời Ngài. Còn Ma-thê mải bận rộn với việc phục vụ nên cô đến thưa với Ngài: Lạy Chúa, em con bỏ mặc con phục vụ một mình. Chúa không để ý đến sao? Xin Chúa bảo nó giúp con. Chúa đáp: Hỡi Ma-thê, Ma-thê, con lo lắng và bối rối về nhiều việc. Nhưng chỉ có một việc cần mà thôi. Maria đã chọn phần tốt, là phần sẽ không ai đoạt lấy cho nàng được, của nàng được. 자, 여기 보면 Ở trong này 마르다와 마리아가 예수님을 자기 집으로 영접했습니다. Ma-thê và Maria đã tiếp đón Đức Chúa Giêsu vào nhà mình 자, 그리고는 마르다는 Và Ma-thê 예수님을 영접했기 때문에 vì đã tiếp đón Đức Chúa Giêsu 준비하는 일이 많았습니다. nên là đã có rất nhiều việc phải chuẩn bị 마음이 엄청 분주했어요. Tấm lòng của Ma-thê rất là bận rộn 혼자 이리 뛰고 저리 뛰고 준비하느라고 너무너무 바쁩니다. Rất là bận rộn phải chạy chỗ này chỗ kia, làm việc này việc kia 그러다 보니 Và rồi 예수님의 발 앞에 앉아 말씀 듣고 있는 마리아가 너무 미워 죽겠는 거예요. Ma-thê rất là ghét đứa em của mình là Mary đang lúc bận rộn như thế này lại một mình ngồi ở đấy dưới chân Đức Chúa Giêsu nghe 그리고 그런 마리아를 가만히 내두고 있는 예수님까지도 미워 죽겠는 거야. Và Ma-thê cũng rất là ghét khó chịu khi mà thấy Đức Chúa Giêsu, thấy cái hình ảnh của Mary như vậy mà vẫn để im 그래서 40절에 보면 Vì thế nên là trong câu 40 주여 Ở 내 đây 동생이 나 혼자 일하게 두는 것을 생각지 아니하시나이까? Ma-thê có nói là: Lạy Chúa, em con đã bỏ mặc con phục vụ một mình, Chúa không để ý đến sao? 저를 명하사 나를 도와주라 하소서. Xin Chúa bảo nó giúp con. 자, 지금 일하다가 마르다 마음이 어디로 흘러갔죠? Đang khi làm việc thì lúc này tấm lòng của Ma-thê nghiêng về đâu đây 예수님까지도 원망하고 Ma-thê oán trách cả Đức Chúa Giêsu 불평하고 bất bình với Đức Chúa Giêsu 판단하는 마음까지 올라왔어요. Và có cả cái tấm lòng phán xét trào dâng lên 그리고 Và rồi 예수님에게 명령합니다. Đức Chúa Giêsu 마르다가 예수님께 명합니다. Và Ma-thê đã mệnh lệnh với Đức Chúa Giêsu, ra lệnh cho Đức Chúa Giêsu 저를 명하사 빨리 나를 도와주라 하세요. Xin Chúa bảo nó giúp con cái.
마르다의 모습은 Hình ảnh của Ma-thê 주님을 위해서 일은 열심히 해요. mặc dù là làm việc chăm chỉ vì Đức Chúa Giêsu 그리고 애를 써요. và cũng gắng sức 분주해요. cũng bận rộn 근데 결과는 nhưng kết quả 예수님 원망하고 lại oán trách Đức Chúa Giêsu 판단하고 phán xét Đức Chúa Giêsu, phán xét 마리아를 판단하고 và phán xét Maria. 결국 그 마음에 남는 게 있습니다. Và cuối cùng cái còn lại trong lòng của Ma-thê 41절에 보면 ở trong câu 40 염려와 근심으로 채워졌어요. 40절이요. 41절에 Ở trong câu 41 đó là những cái còn lại trong lòng Ma-thê, đó là lo lắng và bối rối 자, 저를 보세요. Mọi người nhìn tôi 이렇게 하는 걸 예수님 기뻐할까요? 안 기뻐할까요? liệu rằng làm như thế này Đức Chúa Giêsu có vui hay không vui 아, 크게 이야기하세요. Mọi người nói to lên 우리 임원들끼리인데 Bây giờ chỉ có mỗi ban phục vụ 크게. chúng ta thôi nói to lên 기뻐하세요? 안 기뻐하세요? Vui hay không vui 저 때문에 소리가 커졌습니다. 절대로 안 기뻐하세요. Tuyệt đối Đức Chúa Giêsu không vui 이렇게 되면은 Nếu như mà thành ra như thế này 자기 자랑만 남아요. sẽ chỉ còn lại cái sự tự hào của bản thân thôi 나는 이렇게 했어. Tôi làm được như thế này này 자기 의만 남아요. chỉ còn lại mỗi cái 자기 rằng 기념비가 kỷ niệm 남아요. cho mình và chỉ còn lại cái bia tưởng niệm cho mình 하나님께 영광이 아니라 không phải là vinh quang dâng lên Đức Chúa Trời nữa 자기 이름을 자꾸 남겨요. mà cứ liên tục để lại cái danh của mình 그것은 진정한 봉사가 아닙니다. đó không phải là sự phục vụ chân thực 그런데 thế nhưng 마리아는 달랐어요. Mary đã khác 마리아는 Maria 마르다보다 나중에 훨씬 큰 일을 합니다. sau này đã làm một việc còn lớn hơn Ma-thê rất nhiều 요한복음 12장에 보면 ở trong sách Giăng đoạn 12 300 데나리온의 옥합을 깨서 lúc đó Mary đã đập vỡ một bình dầu thơm trị giá 300 denier 예수님의 발 아래 붓습니다. và đã sức lên Đức Chúa Giêsu 그리고 예수님의 장사를 준비해 드려요. và đã chuẩn bị cho sự chôn cất của Đức Chúa Giêsu 예수님은 마리아가 행한 그 일을 두고 khi mà nhìn vào việc mà Mary đã làm 복음이 전파되는 곳에 이 여인을 기념하라고 돼 있습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói ở những nơi nào truyền giao tin lành thì hãy tưởng nhớ về việc mà người phụ nữ này đã làm 그런데 거기에는 và ở đó 마리아가 Maria 자기를 자랑하는 게 하나도 없어요. không có một điều gì bản thân tự hào về bản thân mình 자기를 세우는 게 하나도 없어요. không có một cái gì là Mary xây dựng gầy dựng cho cái danh của mình 자기를 나타내는 게 아무것도 없어요. không có một điều gì là Mary bày tỏ về bản thân mình 왜 그럴까요? tại vì sao lại như vậy 마리아는 Maria 봉사가 먼저가 아니었어요. đầu tiên không phải là việc phục vụ 일한 게 먼저가 아니었어요. đầu tiên không phải là làm việc nhảy vào làm việc đã 주님께로부터 mà đầu tiên 말씀을 얻고 Mary đã đón nhận lời của Đức Chúa Trời trước đã 힘을 얻고 đã tiếp nhận sức đã 주님의 말씀 앞에 무릎에 앉아 말씀을 듣는 순간 và quỳ gối xuống lắng nghe lời của Chúa 주님의 지혜를 다 먼저 받은 겁니다. thì Mary đã nhận được cái sự khôn ngoan đến từ Chúa 자, 누가복음 10장 펴져 있죠? Chúng ta đang mở sách Luca đoạn 10 đúng không ạ? 39절입니다. Câu 39 그에게 마리아라는 동생이 있어 주의 발 아래 앉아 그의 말씀을 듣더니 Ở 그랬습니다. đây có nói là cô có một người em gái tên Mary ngồi dưới chân Chúa để lắng nghe lời Ngài 자, 예수님을 영접하고 Cái việc mà tiếp đón Đức Chúa Giêsu 말씀을 먼저 들었습니다. sau khi tiếp đón Đức Chúa Giêsu thì Mary đã 마리아 nghe lời 속에 của Chúa đầu 예수님의 tiên 말씀이 들려오면서 Trong khi Mary nghe lời của Đức Chúa Giêsu 예수님이 죽음과 부활을 들었겠죠. Mary đã nghe được về sự chết và sự phục sinh của Đức Chúa Giêsu 그리고 đúng không 바로 ạ? 이 예수님은 자신의 죄 때문에 십자가에 죽으실 예수님을 알게 된 겁니다. Và Mary biết được rằng Đức Chúa Giêsu này là đấng sẽ chết và hy sinh ở trên thập tự giá vì mình 예수님의 말씀이 마리아 속에 들어오면서 Lời của Đức Chúa Giêsu đã đi vào trong lòng của Mary 지금까지 마리아 속에 형성되지 않은 다른 마음이 말씀을 일으키기 시작했어요. và lời của Chúa đã hình thành một tấm lòng trước giờ không có ở trong tấm lòng của Mary 지금까지 마리아 속에 가진 마음이 아닌데 Đây không phải là cái tấm lòng mà trước đó Mary đã có 예수님의 말씀을 마음에 받아들이면서 Nhưng khi mà Mary tiếp nhận lời của Chúa vào trong tấm 마리아 속에 형성되지 않은 다른 마음이 만들어지기 시작했어요. lúc này một cái tấm lòng khác trước giờ chưa có ở trong lòng Mary đã được hình thành
300데나리온 옥합을 깼지만 Mặc dù Mary đã đập vỡ một bình dầu thơm trị giá 300 예수님을 đô 힘을 다해서 깼다 그랬습니다. 힘을 다하였다고 돼 Ở 있습니다. trong đó có nói là Mary đã dùng hết sức để đập vỡ à? 그 마리아의 힘이 아닙니다. Đấy không phải là sức của Mary à? 말씀의 힘입니다. Đó là sức của lời của Chúa. 말씀의 지혜를 받은 겁니다. Là Mary đã nhận được sự khôn ngoan từ lời của Chúa. 주님께로부터 온 지혜를 받아서 Mary đã nhận được sự khôn ngoan từ Chúa 주님을 섬긴 겁니다. và phục vụ Chúa với điều đó à? 하나님은 그걸 원하시는 겁니다. Đó là điều mà Đức Chúa Trời mong muốn à? 생각해 보세요. Mọi người hãy thử nghĩ xem à. 마르다가 예수님께 향한 일보다 마리아가 마르다보다 훨씬 큰 일을 했습니다. So với việc mà Ma-thê đã làm cho Đức Chúa Giêsu thì việc mà Mary đã làm lớn hơn rất nhiều việc của Ma-thê đã làm. 마리아가 가지고 있는 전부를 깼습니다. Mary đã đập vỡ toàn bộ những cái của mình à? 마르다는 Còn Ma-thê à? 몇몇 가지의 음식을 준비했습니다. Chỉ chuẩn bị một vài món ăn à? 마르다가 한 일하고 Giữa việc mà Ma-thê đã làm à? 마리아가 한 일하고는 Và việc mà Mary đã làm à? 비교할 수가 없습니다. Không thể nào mà so sánh được à? 근데 자랑은 누가 하고 있죠? Nhưng mà khoe khoang tự hào là ai đang làm à? 마르다가 하고 있죠. Ma-thê à? 여러분들이 주님의 일에 봉사할 때 Khi mà mọi người phục vụ công việc của Chúa à? 내가 한 일이 자꾸 커져 보이면 Nếu như mà mình cứ thấy cái công việc mình đang làm là to lớn to tát à? 위험 신호예요. Đó chính là cái còi báo động đây à? 내가 봉사한 게 커 보이기 시작하면 Nếu như mình bắt đầu thấy công việc mình phục vụ là to tát lớn lao à? 그거는 하나님께로 온 지혜로 한 게 아니에요. Đó không phải là mình đang phục vụ với sự khôn ngoan nhận được từ Đức Chúa Trời à? 저는 Tôi à? 하나님 은혜로 Bởi ân điển của Đức Chúa Trời à? 13년 동안 선교를 했습니다. Tôi đã đi truyền giáo ở nước ngoài suốt 13 năm à? 물론 죽을 고비를 몇 번 넘겼습니다. Đương nhiên là tôi cũng đã vượt qua cửa tử mấy lần à? 하지만 Tuy nhiên à, 마음에 하나 남는 게 있습니다. có một điều còn đọng lại trong lòng tôi à? 하나님의 은혜였다라는 마음이 듭니다. Đó là tấm lòng, đây là ân điển của Đức Chúa Trời à? 왜냐하면 Bởi vì à, 내가 예수님을 안 만났더라면 nếu như tôi không gặp được Đức Chúa Giêsu à, 이런 일을 겪는다는 자체가 내게는 없다는 생각이 thì 들었어요. tôi nghĩ là chính bản thân tôi sẽ không gặp được những cái việc như thế này à? 심한 고생을 해도 Cho dù là bị khó khăn khổ nạn nhiều đi nữa, 심하게 아팠어도 cho dù là bị đau nặng đi nữa à, 병에 걸렸어도 cho dù bị bệnh đi nữa à, 이거는 정말 은혜라는 마음이 들었습니다. nhưng tôi suy nghĩ rằng tất cả những điều này đều là ân điển à? 왜냐하면 Bởi vì à, 예수님이 아니면 nếu như không phải là Đức Chúa Giêsu à, 저는 그런 일을 만날 수 있는 자격도 안 되기 thì 때문에 tôi sẽ không có tư cách để có thể gặp được những việc như thế này à? 예수님이 아니면 Nếu như không phải là Đức Chúa Giêsu 저는 à, 그런 고난을 만날 자격도 없는 사람입니다. thì tôi là người không có tư cách để có thể gặp phải những khổ nạn, những khó khăn 지옥에 như vậy. 가야 될 사람이었으니까 Bởi vì tôi vốn là người phải đi xuống địa ngục à? 예수님 때문에 Nhưng bởi Đức Chúa Giêsu à? 예수님을 영접했기 때문에 Bởi vì đã được tiếp đón Đức Chúa Giêsu 예수님 à? 안에 만나는 모든 일들은 Nên mọi những việc mà tôi gặp phải ở trong Đức Chúa Giêsu à? 은혜입니다. Đều là ân điển à? 할 수 있어서 감사하고 Tôi cảm tạ vì tôi có thể làm à? 쓰임 받아서 감사하고 Tôi cảm tạ vì tôi được sử dụng à? 내가 아니더라도 Cho dù không phải là tôi đi nữa à? 얼마든지 그 일은 할 수 있는 사람들이 많은데 Có rất nhiều người có thể làm công việc đó à? 나를 써주신 주님께 감사하고 Nhưng tôi rất cảm tạ Chúa vì Ngài sử dụng 쓰임 một người như 받은 tôi à? 것 자체가 감사합니다. Tôi cảm tạ về chính việc mà Đức Chúa Trời sử dụng mình à? 100% 은혜였습니다. Vì điều này 100% là ân điển à? 제가 한 번은 Có một lần à, 큰 여행을 하면서 tôi đi du lịch dài ngày à? 현지인 한 사람이 있었는데 Lúc đấy có một người địa phương à? 데니스와 마리아라는 부부였습니다. 데니스와 마리아라는 부부였습니다. Một người tên là Dennis và Marisa. 그 집에 성경 공부하러 다녔는데 Tôi đến nhà đó để học sách Kinh Thánh à? 갑자기 저한테 제안을 했습니다. Đột nhiên gia đình đó có một cái đề nghị cho tôi à? 우리 고향에 가서 전도 좀 해달라. Mục sư có thể về quê của tôi để truyền giảng ở dưới quê của tôi được không ạ? 너의 집이 어딘데? Thế tôi mới hỏi là thế quê của anh chị ở đâu ạ? 헤시피라 그랬습니다. Recipe nào đấy? 헤시피. Lúc đó thì mọi 나라 người 지역 đó trả 이름. lời là ở Recipe à? 브라질은 Ở Brazil à? 남쪽에서 북쪽까지 8,000km입니다. Từ từ phía Nam đến phía Bắc là 8.000 km à?
동서 길이가 4,000km입니다. Vâng, thùng sông. Giữa Đông và Tây là 4.000 km ạ. 집에 와서 Tôi về nhà, 상파울에서 해시피 거리를 재보니까 tôi bắt đầu đo cái khoảng cách từ cái chỗ đó đến cái nơi mà truyền giảng ạ, 3,000km였습니다. là 3.000 km ạ. 용기가 안 났습니다. Tôi không có dũng khí để làm. 도저히 계산이 안 나왔습니다. Không thể nào mà tính thêm được nữa ạ. 어떻게 가지? Bây giờ phải đi thế nào nhỉ? 내가 어떻게 해야지를 때는 답이 안 나옵니다. Nếu như mà cứ suy nghĩ rằng mình phải làm như thế nào thì sẽ không có lời giải đáp ạ. 항상 그렇습니다. Luôn là như vậy ạ. 내가 어떻게 해야지? Mình phải làm thế nào giờ? 그럼 답이 안 나와요. Nếu vậy thì không có lời giải đáp ạ. 기도하기 시작했어요. Và tôi bắt đầu cầu nguyện ạ. 이게 하나님의 뜻인지 아닌지를 모르니까 Vì tôi không biết đây có phải là ý muốn của Đức Chúa Trời hay không. 기도하는 마음으로 시간을 보냈습니다. Nên với lòng cầu nguyện tôi đã dành ra cái thời gian như vậy ạ. 갈 때마다 그 집에 성경 공부하러 갈 때마다 Mỗi khi mà tôi đến cái nhà kia để học sách Kinh Thánh ạ, 파스tor 안 가 그래요. lúc đấy thì cái người đó là có nói là pastor mục sư ạ, đi được không ạ? 그분은 나보다 믿음이 훨씬 좋았습니다. Cái đức tin của người đó còn tốt hơn tôi lúc đó nhiều ạ. 그래서 내가 물었습니다. Thì tôi mới hỏi người đấy ạ, 너는 뭐로 갈 건데? anh chị định đi bằng cái gì? 비행기로 가든지 차로 가든지. Người đó nói là một là đi máy bay hoặc không thì đi xe. 내가 너 비행기 값 있어 그랬어요. Thế tôi mới hỏi là anh chị có tiền vé máy bay không? 없다 그랬어요. Hai người đó nói là không có ạ. 그럼 너 차 있어? Thế tôi hỏi là anh chị có xe không ạ? 없다 그랬어요. Thế nói là không có ạ. 그럼 어떻게 갈 건데? Thế tôi hỏi thế tính đi kiểu gì? 파스토리 가면 같이 가잖아. 목사가 내가 가면 같이 가잖아. 목사 가면 내가 갈 수 있잖아. 아. 그거예요? Người đó có nói là mục sư đi thì tôi cũng đi được mà. Mục sư mà đi được thì tôi cũng đi được. 야, 너 진짜 믿음 좋다. Thế tôi mới nói là đức tin của anh chị thật tốt. 기름값을 계산해 보니까 Thế khi mà tôi bắt đầu tính cái tiền xăng dầu 한 130만 원치 들었습니다. thì là ra khoảng là 26 triệu ạ. 가는데 3,000km, Đi thôi là 3.000 km rồi ạ. 오는데 3,000km. Về là 3.000 km nữa ạ. 세상에 태어나서 그렇게 오랫동안 운전하는 건 처음이었습니다. Trong cuộc đời của tôi, đấy là lần đầu tiên trong đời tôi phải chạy xe lâu như vậy ạ. 강도도 많고 Có nhiều cướp à? 위험 있는 일이 너무 많습니다. Cũng có nhiều nguy hiểm ạ. 저는 그 일 놓고 하나님의 뜻을 계속 묻고 기도했습니다. Nhưng mà trong cái quãng đường đó thì tôi luôn suy ngẫm và nghĩ rằng đây là ý muốn của Đức 제가 Trời. 할 수 있는 일이 아니었어요. Đây không phải là việc tôi có thể làm ạ. 제 힘으로거나 할 수 있는 일이 아니었어요. Đây là việc tuyệt đối không thể làm bằng sức của tôi ạ. 성경을 읽다가 Khi mà tôi đọc Kinh Thánh ạ, 갈라디아서 6장을 읽게 됐는데 tôi đọc nội dung ở trong Galati đoạn 6 ạ. 신음대로 거두리라는 말씀을 읽게 됐습니다. Tôi đã đọc được lời Kinh Thánh đó là gieo gì thì sẽ được gặt nấy ạ. 그리고 Và rồi ạ, 선을 행하되 nếu mình cứ kiên trì làm việc thiện ạ, 기회가 있는 대로 그랬습니다. thì khi đến mùa sẽ được gặt ạ. 기회가 있는 대로라는 그 말씀이 저를 붙잡아 줬습니다. Chính cái lời nói rằng khi đến mùa, khi đến thời điểm thì sẽ được gặt ạ, đã nắm giữ tấm lòng tôi ạ. 이런 기회를 하나님이 주셨구나. Đức Chúa Trời đã ban cho mình cơ hội này. 그리고는 Và rồi ạ, 비행기를 알아보니까 khi mà tôi tìm máy bay ạ, 너무너무 비쌌습니다. tôi thấy là giá nó rất là đắt ạ. 저희 부부 Vợ chồng tôi ạ, 제가 포할 때 막히면 통역을 도와주는 형제 khi mà tôi đến đó thì sẽ có một cái người anh em giúp tôi thông dịch sang tiếng Brazil ạ. 그리고 그 형제 식구들 4명. Và gia đình của cái người anh em kia là 4 người nữa ạ. 7명인데 Tổng là 7 người ạ. 도저히 비행기로는 안 됐어요. Tuyệt đối không thể nào mà đi máy bay với cái số lượng người đấy, với cái giá tiền đấy 그래서 ạ. 차로 출발했습니다. Nên chúng tôi đã đi bằng xe hơi ạ. 정말 큰 나라입니다. Quốc gia đó là một quốc gia rất rộng lớn ạ. 미나스제라스라는 한 줄을 가는데 Khi mà chúng tôi đi ở trong một cái bang ở đó ạ, 아침 8시 출발해서 저녁 8시에 갔는데 아직 그 한 줄을 못 벗어났습니다. chỉ một bang thôi ạ, đi từ 8 giờ sáng đến 8 giờ tối vẫn chưa ra khỏi cái bang đấy ạ. 그리고는 Và rồi ạ, 끝도 없는 3일을 운전했습니다. chúng tôi đã chạy xe không ngừng nghỉ trong suốt 3 ngày đêm ạ.
중간에 Và giữa chừng à? 호텔비 아끼려고 Để có tiết kiệm cái tiền khách sạn à? 7명이 차 안에서 잠을 잤습니다. Cả 7 người đã ngủ ở trong xe à? 도저히 잠이 안 왔어요. Nhưng mà không thể nào ngủ nổi à? 너무 강도들이 많기 때문에. Bởi vì ở đấy có rất là nhiều cướp à? 그리고 대충 자고 다시 출발했습니다. Nên là chúng tôi chỉ ngủ qua loa rồi lại chạy tiếp à? 한 주간 집회하고 Sau đó chúng tôi đã tổ chức hội thảo kinh thánh ở đó suốt 1 tuần à? 전도했는데 Và truyền giảng à? 그 마리아 동생 딱 한 사람이 Chỉ có duy nhất em gái của Maria đó 복음을 듣고 믿었어요. đã nghe tin lành và nhận được sự cứu rỗi à? 그리고는 Và rồi à? 다시 3,000km를 돌아오게 됐습니다. Chúng tôi đã quay trở về cái quãng đường 3.000 km lần nữa à? 하나님께서는 Đức Chúa Trời à? 왜 내게 이런 일을 허락하시는지를 너무 많은 생각을 하게 했습니다. Đức Trời đã làm cho tôi suy nghĩ rất nhiều, đó là tại sao Đức Trời lại cho phép điều này xảy ra với mình? 이 한 사람을 구원시키기 위해서 Chỉ để cứu vớt một người này à? 하나님은 저를 3일 동안 일주일을 왔다 갔다 3일씩 6일을 운전하게 하셨습니다. Mà Đức Trời đã để tôi đi thôi 3 ngày quay về 3 ngày, nguyên 1 tuần chỉ chạy xe à? 많은 생각이 지나갔습니다. Đã có rất nhiều suy nghĩ chạy qua trong đầu tôi à? 주님께서 나를 위해 Chúa vì tôi à? Vì mình à? 사랑해 주셔서 Đã yêu mình à? Yêu thương 이 mình à? 먼 곳까지 오게 해주시고 Và để cho mình đến một quốc gia xa xôi này. 한 영혼의 귀중함이 얼마나 귀한지를 알게 하셨습니다. Chúa đã cho tôi nhận biết được một điều, đó là một linh hồn quý giá, đáng quý giá như thế nào qua việc này à? 딱 한 사람은 구원이지만 Mặc dù chỉ có duy nhất một người nhận được sự cứu rỗi à? 하나님은 그 한 영혼의 영혼을 너무 귀하게 생각하셨습니다. Nhưng mà Đức Trời đã rất quý, rất là trân trọng cái linh hồn, một linh hồn này à? 그리고 올 때는 Và khi mà quay trở về à? 갈 때는 그 형제님하고 같이 갔는데 Khi mà quay về tôi cũng đi cùng người anh em đó 올 về à? 때는 혼자 왔습니다. Khi lúc đi thì đi cùng người anh em, nhưng lúc về thì tôi đi một mình à? 3,000km를 운전하는데 Chạy xe suốt 3.000 km à? 마지막 1,000km를 남겨놓고 Còn 1.000 km cuối cùng à? 쌍파울을 향해서 달렸습니다. Tôi đã chạy hướng về một bang ạ. Sao Paulo gì đấy ạ? 쌍파울로. Sao Paulo ạ? 그리고 많은 생각이 주마등처럼 지나갔어요. Và đã có rất nhiều suy nghĩ đã chạy qua trong đầu tôi ạ. 주님이 나를 위해 희생하시고 Chúa đã hy sinh vì mình ạ. 주님이 나를 위해 고생하시고 Chúa đã chịu khổ vì mình. 하늘들과 하늘에서 나를 구원하시려고 오신 Chúa đấng ở trên trời của các tầng trời đã vì tôi 예수님의 사랑이 마음에 막 움직여졌습니다. mà hy sinh ạ. Tình yêu thương đó của Đức Chúa Giêsu đã làm dịch chuyển tấm lòng của tôi ạ. 그리고 나를 얼마나 사랑하셨는지 감동이 됐습니다. Và tôi đã được cảm động về việc đấng đó đã yêu thương tôi nhiều biết bao ạ. 물론 저는 Đương nhiên tôi 핸들에 손을 얹어 운전하고 있지만 mặc dù đặt tay ở trên cái vô lăng để chạy xe ạ, 발은 브레이크를 밟다가 엑셀을 밟다가 운전하고 있지만 và đặt chân ở trên bàn đạp và cái phanh để chạy xe ạ, 아무 감각이 없었습니다. nhưng mà tôi không còn cái cảm giác gì nữa ạ. 무의식 중에 그냥 차가 가고 있었습니다. Tôi cứ chạy trong vô thức ạ. 몸은 지칠 대로 지쳤겠죠. Cơ thể thì cũng bị kiệt quệ đúng không ạ? 근데 그게 하나도 마음에 문제가 안 됐어요. Nhưng mà điều đó hoàn toàn không thành vấn đề trong lòng của tôi ạ. 왜냐하면 Bởi vì 하나님께서 나를 보내셨다는 분명한 마음 때문에. vì cái tấm lòng rõ ràng chắc chắn của tôi rằng Đức Chúa Trời đã gửi tôi đến đây ạ. 나는 할 수 없는데 Tôi thì không thể làm được ạ. 나는 도저히 할 수 있는 사람이 아닌데 Tôi là người tuyệt đối không thể làm được điều này ạ. 주님의 말씀이 나를 이끌어줬다는 그 분명한 은혜 때문에 Nhưng bởi vì ân điển rõ ràng rằng Chúa đã dẫn dắt tôi đi ạ. 자랑할 것도 없고 Tôi không có gì phải tự hào ở đây ạ. 운전하면서 Nên trong lúc tôi chạy xe 내 주님이 나를 사랑한 그 사랑이 tình yêu thương mà Chúa đã yêu thương tôi, 마음속에 벅차오르기 시작했어요. nó cứ trào dâng không ngừng ở trong tôi ạ. Trong lòng tôi ạ. 옆에 형제가 다행히 자고 피곤해서 뒤에서 저희 자매도 자고 있었습니다. Có một người anh em ở bên cạnh bùng mệt nên ngủ. Người chị em nhà tôi cũng ngủ ở phía đằng sau ạ. 제가 울락하니까 Khi mà tôi khóc ạ, 부끄러워가지고
옆을 뒤를 쳐다보기 다 자고 있었어요. 다행히. Lúc đấy thì tôi cũng xấu hổ nên tôi quay ra xem bên cạnh với đằng sau thì tất cả mọi người đang ngủ rồi ạ. 주님이 나를 사랑한 그 사랑이 너무너무 감사했어요. Tôi đã rất cảm tạ về tình yêu thương của Chúa dành cho tôi ạ. 내가 뭔데? Tôi là cái gì đâu ạ? 하늘들과 하늘을 다 버리고 여기 이 땅까지 오셨을까? Mà tại sao Chúa lại bỏ đi nơi trên trời cao, trời của các tầng trời mà xuống đây vì tôi ạ? 그 사랑에 너무 감격이 됐습니다. Tôi đã rất cảm kích, cảm động vì tình yêu thương đó. 그리고 한없이 울었습니다. Và tôi đã khóc không ngừng không nghỉ ạ. 하나님은 Đức Chúa Trời ạ, 여러분도 그렇게 사랑 안 하시겠습니까? lại không yêu thương mọi người như vậy sao ạ? 우리는 Chúng ta 주님의 일을 하는 사람들입니다. là những người làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 주님께로부터 받은 은혜가 커서 Vì ân điển nhận được từ Chúa lớn lao ạ. 먼저 내가 받은 은혜를 헤아려 보고 Nên là 내가 받은 은혜를 계산해 보고 khi mà mình tính toán về ân điển mà mình đã nhận được ạ, 그 은혜를 계산하다 보면 và khi mà tính toán về ân điển đó ạ, 주님을 위해서 교회 안에 봉사의 직분이 Chúa đã giao phó cho mình cái công việc phục vụ ở trong hội thánh ạ. 얼마나 감사하고 Đó là điều cảm 감사한지 tạ biết bao ạ. 우리가 Chúng ta 주님께로 받은 게 적어져 버리면 nếu như mà ngắt đi cái việc mà nhận được từ Chúa ạ, 하나님의 봉사를 할 때마다 내 의가 자꾸 만들어져서 thì mỗi khi mà phục vụ ạ, mình sẽ cứ cho cái sự tự hào của bản thân mình ra. 나의 자랑이 자꾸 만들어지고 Mình cứ làm ra cái sự tự hào khoe khoang của mình ạ. 나를 자꾸 사람들 앞에 세우기 시작합니다. Và mình cứ bắt đầu là gầy dựng chính bản thân mình trước mặt người khác, trước người khác ạ. 하나님 앞에 봉사하는 사람들이 Những người mà phục vụ trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 정말 조심해야 될 게 있어요. có một điều thực sự phải cẩn thận ạ. 성경에는 Ở trong Kinh Thánh ạ, 똑같이 주님을 따라가지만 mặc dù là cùng đi theo Chúa ạ, 자기도 모르게 nhưng mà cũng có những người vì bản thân cũng không để ý đến ạ. 내가 이만큼 수고했고 이만큼 고생했고 이만큼 괴로웠고 이만큼 많은 고난을 받았기 때문에 Suy nghĩ rằng vì mình đã vất vả từng này, vì mình đã làm được từng này, vì mình đã có thể phục vụ được từng này, 자기 자랑거리가 될 수 있어요. nên là bắt đầu là khoe khoang ạ, tự hào với cái của mình ạ. 하나님 그 마음 기뻐 안 하시고 Đức Chúa Trời không có vui mừng về điều đó ạ. 제가 여기 안 와도 Kể cả tôi không có đến đây ạ, 다른 분이 오실 수 있습니다. thì vị khác, mục sư khác cũng sẽ đến đây ạ. 제가 이곳에 집회 안 해도 Kể cả tôi không có đến đây để làm hội thảo 저보다 Kinh Thánh ạ, 훨씬 훌륭한 분이 와서 집회할 수 있습니다. thì một vị mục sư tài giỏi khác cũng đến đây sẽ làm hội thảo Kinh Thánh ạ. 저는 다만 쓰임 받은 것에 감사합니다. Chỉ là tôi đang cảm tạ về điều tôi được sử dụng thôi ạ. 우리가 아니더라도 Cho dù không phải là chúng ta đi nữa ạ. 돌들을 들어 아브라함의 자손을 삼을 수 있는 게 하나님 능력입니다. Đức Chúa Trời là đấng có quyền năng có thể dùng những hòn đá trở làm thành con cháu của Abraham ạ. 우리가 아니더라도 Cho dù không phải là chúng ta đi nữa ạ. 하나님은 일을 시킬 사람이 너무너무 많습니다. Có rất nhiều người mà để Đức Chúa Trời sai làm việc công việc của Đức Chúa Trời ạ. 가장 못나고 Người mà không tài giỏi như chúng ta, 가장 부족하고 người mà thiếu sót như mình ạ, 가장 어리석은 우리를 불러서 người mà dại dột nhất như mình. 하나님의 지혜와 총명을 부어줘서 Đức Chúa Trời đã tuôn đổ sự khôn ngoan và thông hiểu của Ngài 하나님의 일을 하도록 Và để cho chúng 은혜를 ta 입혀주신 겁니다. có thể làm được công việc của Ngài. Ngài đã mặc cho chúng ta ân điển này ạ. 그래서 Vì thế nên là 제가 참 좋아하는 찬송이 있습니다. có một cái bài thánh ca mà tôi thực sự rất thích ạ. 나를 지으시니가 하나님, Đấng mà tạo dựng tôi là Đức Chúa Trời. 나를 부르시니가 하나님, Đấng mà kêu gọi tôi là Đức Chúa Trời. 나를 보내시니도 하나님. Đấng mà gửi tôi đi cũng là Đức Chúa Trời. 나의 나된 것은 하나님의 은혜로다. Đấng mà tạo ra tôi được như thế này cũng là ân điển của Đức Chúa Trời. 그거 외에 아무것도 없습니다. Ngoài cái đó ra thì không có cái gì ạ. 몸도 주님께로부터 받은 겁니다. Thân thể cũng là đến từ Chúa ạ. 영혼도 주님께로 받은 겁니다. Linh hồn cũng là đến từ Chúa ạ. 이 우주 만물도 주님께서 지어주신 겁니다. Vũ trụ và muôn vật này cũng là do sự tạo dựng của Chúa ạ. 내 건 하나도 없습니다. Không có cái gì là của mình hết ạ. 주님의 것으로 주님의 직분을 받아 주님의 일을 하게 된 겁니다. Mình nhận cái của Chúa, làm công việc phục vụ của Chúa và phục vụ Chúa ạ. 그래서
Vì thế nên 제 마음에 trong lòng của tôi 40여 년을 목회하면서 trong hơn 40 mấy năm tôi làm mục sư 마음에 남는 게 하나 있습니다. có một cái nó còn đọng lại trong lòng của tôi 은혜였습니다. đó là ân điển 하나님의 은혜였습니다. là ân điển của Đức Chúa Trời 아무것도 없습니다. không có một cái gì 우리는 chúng ta 너무 귀중한 일을 하고 있습니다. đang làm công việc rất quý giá 그러나 그 가장 귀중한 직분을 갖고 교회 안에 일을 하면서 nhưng khi mà chúng ta đang làm công việc được giao cho công việc quý giá này và làm ở trong hội thánh 무엇보다 중요한 것은 thì hơn hết những cái khác 내가 한 것에 마음을 두면 안 됩니다. mình không được đặt để tấm lòng vào những cái mà mình đã làm được 이 마음은 cái tấm lòng này 말씀에 두셔야 됩니다. phải được Chúa ban lời của Chúa cho 그래야 phải thế 교만해지지 않습니다. thì mới không kiêu ngạo 일을 맡은 사람이 những người mà được giao phó công việc là phục vụ 마음이 교만해지는 이유가 lý do mà kiêu ngạo 마음이 말씀에서 떠나기 때문에 đó 그래요. là bởi vì tấm lòng của người đó rời khỏi lời của Đức Chúa Trời nên mới vậy 시편 19편입니다. chúng ta cùng mở sách Thi Thiên đoạn 19 7절, câu 7 8절 câu 8 함께 읽습니다. chúng ta cùng đọc 여호와의 của Đức 율법은 Giê-hô-va là 완전하여 trọn vẹn, bổ dưỡng 영혼을 linh hồn. 소성케 Chứng 하고 ước Đức Giê-hô-va 여호와의 là 증거는 chắc chắn, làm cho 확실하여 kẻ ngu 우둔한 dại trở 자로 nên khôn 지혜롭게 ngoan. 하며 Kỷ cương của Đức 여호와의 Giê-hô-va là 교훈은 ngay thẳng, 정직하여 làm cho 마음을 lòng vui 기쁘게 mừng. 하고 Điều răn của Đức 여호와의 Giê-hô-va là 계명은 trong sáng, 순결하여 làm cho 눈을 sáng mắt, 밝게 sáng 하고 lòng. 이 말씀에 우리 마음이 붙들려야 되는 이유가 있습니다. Có lý do mà lời của Chúa này cần phải nắm giữ tấm lòng của chúng ta. 자, 하나님의 말씀은 완전하다 그랬습니다. Lời của Đức Chúa Trời là trọn vẹn 땅에 속한 것 중에 완전한 건 없습니다. những cái thuộc vào trong đất thì không có cái nào là trọn vẹn 우리도 너무 불완전합니다. Chúng ta cũng rất là không có 우리 hoàn hảo 자체가 너무 불완전한 인간이에요. Chính bản thân chúng ta là loài người không có 병이 hoàn hảo 하나 들어오면 Chỉ cần có một loại bệnh đi vào thôi 금방 마음이 요동칩니다. Tấm lòng của chúng ta rất dễ bị dao động 몸이 아프면 Nếu như cơ thể mình bị đau ốm 금방 마음이 요동이 쳐요. tấm lòng của mình nhanh chóng dễ bị dao động 지금은 다 나았는데요. Bây giờ thì khỏe hết rồi 하나님 앞에 제가 감사했어요. Nên cơ thể tôi khỏe hết rồi nên là tôi rất là cảm tạ Đức Chúa Trời 베트남에 왔다고 Khi mà tôi đến Việt Nam 하나님이 제 몸에 흔적을 하나 가지고 가라고 Đức Chúa Trời muốn cho cơ thể của tôi để lại một cái vết tích 물집을 만들어 줬습니다. Đức Chúa Trời đã tạo cho tôi một cái ổ nước mổ, không biết chính xác nó là cái gì 얼마나 가려운지 Cái vết đó nó rất là ngứa 그냥 긁고 싶은 마음이 많았습니다. Tôi cứ có cái tấm lòng là chỉ muốn gãi nó thôi 아프고 긁고 싶고. Vừa đau mà vừa ngứa vừa muốn gãi 근데 제가 그걸 놓고 기도했습니다. Nhưng mà tôi đã cầu nguyện vì cái đó 그런데 Thế nhưng 할 일은 너무 많잖아요, 지금. bây giờ còn đang có rất nhiều việc phải làm ở đây 오전에 모임해야죠. Sáng thì phải đi thăm nhà 또 신방 가야죠. Đi nhóm đi thăm nhà 오후에 집회 준비해야죠. Chiều thì phải chuẩn bị cho hội thảo kinh thánh 저녁에 말씀 전해야죠. Tối thì phải giao giảng bài giảng kinh thánh 집에 가면은 Khi mà về nhà 그냥 바로 주님 나라로 가는 것 같아요. tôi cảm giác giống như là tôi được đi lên thẳng vương quốc của Đức Chúa Trời luôn 할 일이 너무 많잖아요. Có rất nhiều việc phải làm đúng không 우리 한국 분들끼리 모여서 교제도 해야 되고 Những người Hàn cũng phải nhóm lại để thông công với nhau 아침에 nữa 모임도 해야 되고 Sáng cũng phải nhóm lại nữa 또 말씀도 줘야 되고 Cũng phải cho 말씀도 전해줘야 되고 cũng phải truyền giao lời của Chúa 또 nữa 신방도 가야 되고. Rồi phải đi thăm nhà nữa 와, 근데 이게 이제 아픈 거예요. Thế nên bắt đầu đau 그때 하나님 앞에 기도했는데 Lúc đó thì tôi đã cầu nguyện trước mặt Đức Chúa Trời 나를 하나님 시험하신다. Đức Chúa Trời thử thách mình 내가 이 아픈 데다 자꾸 마음을 뺏기니까 Vì tấm lòng của mình cứ bị bận tâm bởi cái vết đau 할 này 일이 너무 많은데 Nhưng trong khi bây giờ có rất nhiều việc phải làm 거치장돌이 되는 거예요. 걸림돌이 자꾸 되는 거예요. Nên là cái này nó thành cái hòn đá vướng chân 그 다음 날 Mà ngày hôm sau
하나님 내 마음에 정한 마음을 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban cho tôi một cái tấm lòng định sẵn ở trong lòng à. 그래 너는 너대로 아파라. Mày tự mày đau đi. 나는 할 일이 너무 많다. Ta còn nhiều việc phải làm lắm. 그 너는 니대로 아프든지 말든지. Nên là kệ mày, mày thích đau thì đau. 나는 너한테 마음 줄 시간이 없다 지금. Ta không có thời gian để trao tấm lòng cho mày đâu. 그러니까 Và rồi như vậy à. 내일 아침 난 또 신방 가야 돼. Sáng ra tôi vẫn phải đi thăm nhà. 근데 그 신방 가려고 하니까 Nhưng mà khi mà định đi thăm nhà 그 집이 어떤 집이래. thì tôi hỏi là nhà đấy là nhà gì, ở nhà của ai 아 ạ? 그러면 그 집에 가서 내가 무슨 말씀을 전해야 Bây 돼? giờ là mình đến nhà đó thì mình phải truyền giao lời của Chúa gì đây? 야 내가 아프지만 Mặc dù là mình đau 미안하죠. 나 너한테 마음 줄 시간이 없다. nhưng mà ta xin lỗi, nhưng mà ta không có thể bận tâm mày được. 아프든지 말든지 너는 너대로 아프고 Nên là kệ mày, mày thích đau hay không đau thì kệ. 난 나대로 일 좀 해야 되겠다. Ta vẫn phải làm việc của ta. 잊어버리고 살았어요. Tôi đã quên đi cái nỗi đau đó mà sống à. 며칠 전 어제인가 보니까 다 나았네요. Nhưng hôm qua xem lại thì nó khỏi hẳn rồi ạ. 고맙다 나아줘서. Tôi đã nói là cảm ơn mày vì đã liền nhá. 정말 잊고 살았어요. Thực sự là tôi đã quên đi nó mà sống à. 너무 바쁘니까 Bởi vì rất là bận à. 생각할 것도 많고 Có rất nhiều cái tôi phải nghĩ à. 행복한 시간이었습니다. Đó là cái khoảng thời gian hạnh phúc của tôi à. 자, 우리는 Chúng ta 귀한 직분을 가졌어요. đã nhận được công việc, đã nhận được chức vụ quý 하나님이 giá. 주신 직분이에요. Đây là chức vụ mà Đức Chúa Trời ban cho mình à. 세상의 그 어떤 것도 바꿀 수 없는 귀한 직분이에요. Đây là chức vụ quý giá mà không có thể đánh đổi được bằng cái gì của thế gian này được à. 여러분에게 꼭 부탁하고 싶은 Có một 건 điều mà tôi nhất định muốn nhờ mọi người à. 일하기 전에 Trước khi mà mọi người làm việc à, 하나님께로부터 얻는 게 먼저야 됩니다. trước tiên là mọi người phải nhận được từ Đức Chúa Trời đã. 하나님께로부터 얻어지는 지혜와 말씀이 먼저입니다. Mình phải nhận được sự khôn ngoan và lời của Chúa từ Đức Chúa Trời trước đã. 빌립보서입니다. Chúng ta cùng mở Philip à. 3장 Đoạn 3. Câu 3. 함께 읽습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 하나님의 Vì chúng ta là những người được 성령으로 cắt bì thật, 봉사하며 những người phục vụ Đức Chúa 그리스도 Trời bởi Thánh Linh, 예수로 thánh 자랑하고 diện trong đấng Christ 육체를 Jesus và không 신뢰하지 để lòng 아니하는 tin cậy 우리는 vào 곧 xác thịt. 할례당이에요. 하나님의 성령으로 봉사하라 그랬어요. Ở đây có nói rằng hãy phục vụ Đức Chúa Trời bởi Thánh Linh ạ. 하나님의 성령으로 봉사하라 그랬어요. Chúa đã nói là hãy phục vụ Đức Chúa Trời bởi Thánh Linh ạ. 직분은 Chức vụ ạ 봉사입니다. là phục vụ ạ. 받들 뽕 하나님을 받들어 일하는 거예요. Là nhận từ Đức Chúa Trời và làm ạ. 근데 하나님의 일을 하는데 Nhưng trong khi mình làm công việc của Đức Chúa Trời, 하나님의 성령으로 하라는 거예요. Chúa nói rằng mình phải làm bởi Thánh Linh ạ. 자, 이 성령은 Thánh Linh này ạ 하나님이십니다. là Đức Chúa Trời ạ. 예수님이에요. Là Đức Chúa Giêsu ạ. 말씀입니다. Là lời của Chúa ạ. 거기로부터 얻어지는 힘이 있어야 돼요. Mình phải có sức nhận được từ đó đã. 그 힘으로 주님 섬기며 봉사하는 겁니다. Mình dùng sức đó lúc này mới phục vụ ạ. 청소도 하고 Mình mới phục vụ quét nhà, 피아노도 치고 rồi đánh piano ạ, 헌금도 하고 cũng dâng hiến ạ, 전도도 하고 cũng truyền giảng ạ, 연약한 지체들 돌보고 chăm sóc những cái chi thể yếu đuối ạ, 그들을 위해 한없이 기도하고 và cầu nguyện không ngừng cho những người đó ạ. 찾아가지고 Tìm đến gặp ạ, 위로해주고 an ủi ạ, 힘을 줘야 됩니다. trao cho sức ạ. 근데 여러분의 힘으로 그거 할 수 있겠습니까? Nhưng bằng sức của quý vị ở đây có làm được điều đó không ạ? 절대로 불가능합니다. Tuyệt đối đấy là điều bất khả năng ạ. 봉사하다가 Khi mà mình phục vụ ạ, 지치는 사람, 쓰러지는 사람 있어요. cũng có những người là kiệt quệ, mất sức ạ. 하나님께로부터 얻어지는 것이 없어서 그래요. Vì là người đó không có cái nhận được từ Đức Chúa Trời nên mới như vậy ạ. 힘이 없어요. Nên là không có sức ạ. 그건 어렵습니다. Như vậy thì khó để mà làm được ạ. 우리는 Chúng ta 아침에 일어나서 khi mà sáng dậy ạ, 우리 임원들이니까 vì chúng ta làm ban phục vụ ạ, 꼭 저랑 약속 하나 해요. mọi người nhất định phải hứa với tôi một điều ạ. 하루가 24시간이죠? Một ngày có 24 tiếng đúng không ạ? 10분의 1은 얼마예요? 1/10 là bao nhiêu ạ? 2시간 40분. Là 2 tiếng 40 phút đúng không ạ? 맞죠? Đúng không ạ? 1/10 của 24 giờ là 아, 2 맞는다 tiếng 그래요, 40 phút. 그냥. Mọi người trả lời được đúng đi đã. 자, 24시간에 Nói chung là bây giờ một ngày có 24 tiếng ạ. 100분의 1은 Một của 100 ạ. 24분이에요. Thì là 24 phút ạ. 자,
저도 여기 와서 Khi mà tôi đến đây ạ, 그 시간을 못했어요. 기도를 못했어요. tôi đã không có dành đủ thời gian cho cái việc cầu nguyện đó, dành 근데 đủ thời 집에 gian này. 있으면 Nhưng mà khi ở nhà, 그 이 시간 다 지켜요. tôi cứ đến đúng cái thời gian đó thì tôi luôn giữ cái việc này ạ. 24시간 중에 Trong 24 tiếng đồng hồ ạ. 10의 1조는 주님께 못 드리지만 Mặc dù tôi không dâng được 1/10 lên cho Chúa ạ, 100분의 1은 주님과 교제하자. nhưng mà tôi luôn quyết tâm là dâng 1/100 để thông công với Chúa ạ. 임원이라면 Nếu như đã là ban phục vụ ạ, 하루에 thì một ngày ạ, 24분은 기도하셔야 돼요. mình phải cầu nguyện trong 24 phút ạ. 하고 계세요? Mọi người có đang làm như vậy không ạ? 기도하는 시간은 Thời gian cầu nguyện à, 정말 중요합니다. rất quan trọng, thực sự rất quan trọng ạ. 주님의 일을 하는 사람이 Người mà đang làm công việc của Chúa ạ, 하나님과 깊은 교제 없이 nếu như không có sự thông công sâu sắc với Chúa ạ, 주님께로부터 얻어지는 것 없이 không có cái điều gì nhận được từ Chúa ạ, 주님의 일을 할 수 있는 건 아닙니다. thì không thể làm công việc của Chúa ạ. 우리는 Chúng ta 주님 오실 때까지 cho đến khi mà Chúa quay trở lại ạ, 태양이 될 수 없어요. 태양, 밝은 해처럼 될 수 없어요. mình không thể trở nên sáng giống như mặt trời được ạ. 우리는 달입니다. Nhưng chúng ta là mặt trăng ạ. 태양으로부터 빛을 계속 받아들여야 돼요. Mặt trăng phải luôn liên tục nhận ánh sáng từ mặt trời ạ. 그래야 달에서 빛이 납니다. Phải thế thì trên mặt trăng mới chiếu sáng được ạ. 우리는 주님 오시는 날까지 Cho đến khi mà Chúa của chúng ta quay trở lại ạ, 우리는 chúng ta 태양이 될 수 없어요. mình không thể trở thành mặt trời ạ, 우리는 달입니다. vì mình là mặt trăng ạ. 달이 밝을 수도 있고 Mặt trăng có thể sáng ạ, 어두울 수도 cũng 있어요. có thể tối ạ. 저는 항상 Tôi ạ, 잘 때 trước khi đi ngủ ạ, 반드시 하는 일이 있어요. có một việc nhất định tôi sẽ làm ạ. 이 전화기를 풀릅니다. Đó là tôi sẽ bỏ cái 그리고 đồng 껐 hồ và cái 그리고 điện thoại đi ạ. 전원을 꺼요. Tôi sẽ tắt nguồn nó đi ạ. 그리고 충전기에다가 올려놓고 Và 자요. tôi đặt nó ở trên cái chỗ sạc rồi ngủ ạ. 그러면서 늘 생각하는 게 있어요. Và rồi có một điều mà tôi luôn nghĩ ạ. 하나님께로부터 저는 늘 충전이 돼야 될 사람입니다. Tôi là người luôn phải nhận được sự sạc pin cung cấp từ Đức Chúa Trời ạ. 하루 차면 Khi mà mình ngủ ạ, 배터리가 방전이 다 돼서 힘이 없어요. 배터리가 소모가 다 돼서 vì cái pin nó sẽ bị hao đi ạ, 힘이 없어요. nên nó không có sức ạ. 다시 밤새 충전을 시켜요. Nên là mình phải sạc nó suốt đêm ạ. 그러면 또 아침에 잘 돌아가요. Và rồi buổi sáng ạ, nó chạy rất là linh hoạt ạ. 제가 이걸 놓고 일어서면서 Khi mà tôi bỏ nó xuống và quên mất nó ạ, 여전히 주님께로부터 충전이 돼야 살 사람. cho dù tôi để nó ở đấy thì cũng giống như vậy. 여전히 주님께로부터 힘을 얻어야 살 사람. Tôi là người vẫn phải nhận sức từ Đức Chúa Trời ạ. 그 생각을 합니다. Tôi có suy nghĩ như vậy ạ. 우리 마음을 지키는 것은 Cái việc mà gìn giữ tấm lòng của chúng ta, 임원으로서 아주 중요합니다. đây là điều rất quan trọng dành cho ban phục vụ ạ. 다시 한번 말씀드리지만 Tôi sẽ chia sẻ lại một lần nữa ạ. 여러분이 한 것에 마음 뺏기면 안 돼요. Mình không được để các anh chị em của chúng ta ở đây không được để cướp tấm lòng bởi những điều mà mình đã làm ạ. 무게를 재는 저울이 있어요. Có một cái cân để cân nặng ạ, cân đồ ạ. 그 무게는 항상 저울은 무게를 올려놓으면 무게의 정확한 키로수가 나와야 돼요. Khi mà mình đặt cái vật đó lên cái cân ạ, thì nhất định cái cân nó phải hiện cái số cân chính xác của cái đồ vật đó ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 무게를 올려놓고 다시 키로수를 재고 내려놨는데 khi mà mình đặt đồ lên cân và bỏ đồ xuống ạ, 고장난 저울은 cái cân mà đã bị hỏng ạ, 그 무게가 남아 있어요. thì cái số cân hiện ở trên màn hình nó sẽ vẫn còn ở giữa ở trên đó ạ. 80kg짜리를 올려놨다가 내려놓으면 Khi mà mình đặt một cái đồ 80 kg lên rồi sau đó bỏ xuống ạ, 저울은 000가 돼야 돼요. thì cái cân nó phải lúc này quay trở về số 000 ạ. 근데 15kg가 남아 있어요. Nhưng mà nó vẫn còn ở lại cái số 15 ạ. 고장난 저울입니까? 정상적인 저울입니까? Thì cái cân đó là cân hỏng rồi hay là cái cân bình thường ạ? 고장났어요. Là cân hỏng ạ. 우리 마음에
Chúng ta, tấm lòng chúng ta, 아무리 주님의 일에 큰 일을 했어도 cho dù đã làm được công việc to lớn, to tát gì của Chúa đi nữa, 그 일이 끝나면 nhưng khi công việc đó đã kết thúc rồi 교훈과 은혜가 남지만 mặc dù còn lại ân điển và bài học 마음은 제로해야 돼. nhưng tấm lòng của mình phải thành 000 với cái việc đó. 했다는 것이 남으면 Nếu như mà mình còn động lại là mình đã làm được như thế này, 고장난 저울이 돼요. thì mình sẽ thành cái cân hỏng 우리는 Chúng ta, 하나님의 중요한 봉사를 하지만 mặc dù đang phục vụ công việc rất quan trọng của Đức Chúa Trời 마음에는 항상 nhưng trong lòng của chúng ta 아무것도 아니다라는 겸손한 phải 마음으로 luôn mang theo tấm lòng khiêm tốn là mình không làm được gì cả 시작하는 겁니다. và bắt đầu 여러분의 마음이 참- 고장났을 때 khi mà tấm lòng của quý vị bị hư, bị hỏng 제일 먼저 나타나는 현상이 있습니다. có cái hiện tượng sẽ xuất hiện đầu tiên 말씀이 안 들어옵니다. đó là không nghe được lời của Chúa lời của Chúa không vào trong tấm lòng 말씀을 읽어도 깨달아지지가 않습니다. dù đọc lời của Chúa cũng không nhận biết được 말씀이 꿀송이처럼 달지가 않아요. không thấy lời của Chúa ngọt như tàng ong 닭이 병들면, khi mà con gà bị bệnh 개가 병들면 khi mà con chó bị bệnh 제일 먼저 나타나는 현상이 있죠? sẽ có cái hiện tượng đầu tiên xuất hiện đúng không 먹질 않아요. nó không ăn nó sẽ không ăn 사람도 그래요. con người cũng vậy 영적으로 병들어 버리면 khi mà mình bị bệnh về mặt linh 말씀을 읽어도 mình dù có đọc lời của Chúa 까만 건 글자고 thì nó cũng chỉ là một cái chữ màu đen 하얀 건 종입니다. và một tờ giấy trắng 마음이 떴다는 거예요. tức là tấm lòng của mình nó đang trôi lềnh bềnh lên 하나님은 Đức Chúa Trời 진짜 겸손하신 분. là đấng thực sự rất khiêm tốn 말씀도 겸손한 자에게 임합니다. lời của Chúa cũng ngự trên lòng của người khiêm tốn 저를 테스트합니다. Đủ không? 제가 저를 테스트합니다. Tôi thì thử kiểm tra bản thân mình 아침에 말씀 읽는데 tôi bắt đầu sáng ra đọc lời của Chúa 하나도 마음에 안 들어옵니다. không có cái lời nào để đi vào trong tấm lòng của tôi 빨리 내가 느낍니다. thì tôi cảm nhận được rất nhanh 병들었구나. mình đang bị bệnh 그리고 마음을 낮춥니다. và rồi tôi bắt đầu hạ mình xuống 기도를 합니다. tôi cầu nguyện với Chúa 은혜를 베풀어 달라고. là xin Chúa ban cho tôi ân điển 근데 어느 때는 có một lúc nào đó 말씀이 너무너무 재밌어요. lời của Chúa rất rất thú vị 그리고 너무 많은 게 막 생각나게 하시는 거예요. và Chúa làm cho tôi suy nghĩ ra rất nhiều điều khi mà đọc lời của Chúa 여러분도 여러분을 잘 느낄 수 있겠죠? 여러분이 여러분의 마음을 잘 느낄 수 있겠죠? quý vị chắc có thể cảm nhận rõ được tấm lòng của quý vị đúng không 말씀을 가까이 하셔야 됩니다. mình phải gần gũi với lời của Chúa 그게 말씀이 힘이 되셔야죠. lời của Chúa phải trở thành sức mạnh của mình 그 힘으로 mà mình dùng sức đó 봉사하셔야 돼요. để phục vụ 하나님께서 Đức Chúa Trời 하나님의 일을 하게 할 줄 아는 사람, người mà biết làm công việc của Đức Chúa Trời 여호와께 지혜를 얻고 오는 것이 일을 하는 것보다 먼저입니다. so với cái việc làm công việc đó thì phải 하나님 앞에 힘을 얻고 와서 mình phải tiếp nhận lấy sức từ Đức Chúa Trời 일을 하는 것입니다. và làm 그것이 성소의 일입니다. đó chính là công việc của đền thánh 교회의 일입니다. là công việc của hội thánh 오늘 ngày hôm nay 멀리 이렇게 오셔가지고 bởi vì mọi người đã đến từ xa 함께해서 고맙습니다. rất là cảm ơn mọi người đã cùng đồng hành 내일 아침 sáng ngày mai 9시에 bắt đầu từ 9 giờ sáng 다시 2부를 하겠습니다. chúng ta sẽ được học phần 2 제가 오늘 준비한 거 반도 못했습니다. tôi chưa chia sẻ được cả một nửa những nội dung tôi đã chuẩn bị trong ngày hôm nay 기도드리겠습니다. chúng ta cùng cầu nguyện 하나님 감사합니다. chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời 우리를 사랑해 주시고 cảm tạ Chúa vì Ngài đã yêu thương chúng con 구원해 주셔서 감사합니다. và cứu vớt chúng con 하나님 이 멀리 해외에서 우리 또
선교사님들 수고하고 계십니다. Chúa ơi, các nhà truyền giáo của chúng con đang vất vả ở nơi nước ngoài xa xôi này. 그리고 또 함께 해주는 우리 형제자매님도 있습니다. Và bên cạnh đó, Chúa cũng để cho những anh chị em của chúng con có thể cùng đồng hành. 우리에게 주님의 일을 맡겨주셔서 너무 감사합니다. Chúng con thực sự rất cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã giao phó cho chúng con công việc phục vụ. 그리고 그 일을 행할 수 있도록 저희들에게 힘과 용기와 말씀의 언약을 주셔서 감사합니다. Và chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban chúng con sức lực, dũng khí và giao ước để cho chúng con có thể làm được công việc này. 짧은 기간이지만 Mặc dù là thời gian ngắn, 우리 모두가 힘을 얻고 vậy thì mỗi chúng con đều nhận được sức 주님 앞에 힘있게 일할 수 있도록 도와주옵소서. và có thể sống một cách đầy sức mạnh trước Chúa. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 Chúng 기도드립니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.